Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Golden Boost. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau review mẫu bóng Adidas Aurela, bóng thi đấu chính thức của World Cup 2022 tổ chức tại Qatar vào mùa đông năm nay. Và ngay bây giờ hãy cùng bắt đầu thôi. Điều đầu tiên tôi muốn nói tới đó là về vẻ bề ngoài của quả bóng. Mỗi người một quan điểm nhưng với tôi thì nó đẹp thực sự. Đẹp nhất trong tất cả những quả World Cup trước giờ theo như quan điểm của tôi. Họa tiết góc cạnh nhọn được lấy cảm hứng từ hình tam giác trên cờ Qatar và những cánh buồm của Dao, một loại thuyền truyền thống của nước này. Màu sắc bắt mắt ghê luôn anh em ạ. Mẫu bóng công nghệ cao nhất mà Adidas từng sản xuất ra, ổn định và nhất quán trong quỹ đạo là mục tiêu chính để Adidas phát triển xung quanh sản phẩm này. Công nghệ trên mẫu bóng này bao gồm ruột bóng mới CTR Core. Cái này thì ở bên trong thôi và chúng ta cũng không thể biết nó thực sự như thế nào. Theo hãng là sẽ làm gia tăng độ ổn định, hỗ trợ cho lối chơi nhanh và chuẩn xác, đồng thời giúp giữ form và giữ hơi tốt hơn. Thiết kế vỏ bóng mới gọi là Speed Cell, vỏ khá là dày dặn, sờ dày rõ hơn so với quả UEFA Champions League hay là quả Uniforia của Euro 2020. Bóng được cấu thành từ 20 miếng panel với các hình tam giác và tứ giác đan xen lẫn nhau, tạo nên những rãnh dài trên bề mặt bóng. Bên dưới lớp PU ngoài cùng có một lớp lưới, tổng thể bề mặt có cấu trúc nhìn như một quả bóng golf vậy. Và ở trên những miếng panel lớn, anh em có thể thấy là hãng làm những hình mũi tên như kiểu gai của Predator Freak. Sau khi nhìn những cái hình mũi tên ở trên bề mặt bóng như thế này thì anh em có nói vui rằng là hình như là trong cái quá trình mà test bóng thì hãng đã lắp vào cái máy sút bóng cái đôi giày Predator Freak. Và thế là sau khi test sút bóng quá nhiều thì cái bóng hàng test đó nó đã in luôn cái hình gai của Predator Freak lên. Và thế là nảy ra ý tưởng làm cái bề mặt như thế này luôn các bạn ạ. Và thực sự là phải nói rằng là những cái hình mũi tên trên bề mặt của quả bóng này như là kiểu nó vừa khít với những cái gai trên Predator Freak vậy. Vậy thì tại sao một quả bóng vỏ sần lại có cái quỹ đạo bay ổn định hơn là một quả bóng vỏ trơn? Thì theo như lý thuyết thì nếu một quả bóng vỏ trơn khi bay trong không khí thì không khí nó sẽ tiếp xúc với bề mặt bóng, nó sẽ bay ra phía sau này. Đến đây là nó bay thẳng tiếp luôn, chứ nó không thể nào mà bám vào bề mặt bóng ra tận phía sau này được. Và thế là trong cái quỹ đạo bay của quả bóng, phía sau của quả bóng sẽ có một cái khoảng chân không. Và cái khoảng chân không này nó chính là cái lý do làm cho bóng bị lắc lư knuckle sang hai bên các bạn ạ. Và một quả bóng có cái vỏ sần sần như là Aurela, nó có những cái rãnh sâu trên bề mặt, nó có cái bề mặt như một quả bóng gôn và nó có những cái hình mũi tên để lưu động không khí ở đây. Thì khi mà không khí tiếp xúc với bóng, nó sẽ bám theo bề mặt bóng và ra tận phía sau này luôn. Và như thế thì cái phần chân không ở phía sau của quả bóng trên cái quỹ đạo bay của quả bóng thì nó sẽ ít hơn. Và vì thế nên là đường bay nó sẽ ổn định, nó ít bị knuckle lắc sang hai bên. Đấy, theo lý thuyết là như vậy, còn thực tế như thế nào thì lát nữa chúng ta sẽ cùng trải nghiệm nha. Trải nghiệm cầm trên tay và cảm nhận bề mặt, tôi thấy khá là giống với những quả Adidas khác, vì hãng luôn làm bóng với một độ lì và có sức căng trên bề mặt. Sờ mướt tay nhưng lại không hề gây ra cảm giác trơn trượt khi chạm bóng. Một điều mà tôi cực kỳ ấn tượng ở quả bóng này đó chính là nó có sự dính dính trên bề mặt anh em ạ. Lăn trên mặt cỏ hay là cầm trên tay này thì có thể là chúng ta chưa thấy dính đâu, nhưng mà tôi sẽ cho anh em xem một cái video mà tôi lăn nó trên cái mặt sàn. Anh em có thể nghe thấy cái tiếng tạch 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 từ nó và tôi phải say wow. Thực sự là trên bề mặt này như có một lớp keo vậy. Và tôi đã test thử xem cái lớp keo này nó có bền hay không bằng cách là sau mỗi buổi tập quả bóng này nó bị đen đi, và thế là tôi đã dùng bàn chải nhựa tôi chải. Nhưng mà cái lớp keo dính dính đó nó không mất đi mà nó vẫn còn đó các bạn ạ. Thực sự là sau khoảng 3 lần chải rồi mà nó vẫn ok. Cái này thì tôi chỉ là tôi test thôi nha. Còn nếu như anh em có sở hữu quả bóng này làm ơn đừng dùng bàn chải nhựa chải, như thế nó sẽ rất là có hại cho bóng. Và dù sao đi nữa thì đây cũng chỉ là bề mặt ngoài cùng của quả bóng. Nếu như anh em chơi theo thời gian nó sẽ bị mòn đi và nó sẽ không còn cái chất dính dính đó nữa. Nhưng mà dù sao thì anh em cũng cứ yên tâm nha, nó sẽ không mất đi trong ngày 1 ngày 2 đâu, nó sẽ ở lại với anh em lâu dài đấy. Bắt đầu tâng trên chân thì tôi thấy có một điều khá là rõ là nó đầm hơn những quả Adidas trước đây. Âm thanh khi tâng và cảm giác khi chạm nó cũng khác, tiếng bong bong nghe rõ hơn và cảm giác trì chân với lần đầu trải nghiệm. Nhưng khi bắt đầu tập luyện nhiều hơn, đi bóng, sút bóng, chuyền phất các kiểu một lúc thì chân tôi đã dần quen và tôi đã cảm nhận được rõ độ mềm trên bề mặt của Aurela này. Sự dính dính trên bề mặt cũng được cảm nhận rõ, nó không đến mức quá dính khiến cho anh em bị khó chịu đâu, nó lại gọi là vừa đủ đẹp, đủ để cho anh em cảm thấy rằng là ma sát được của nó đấy. Nó bám lấy bề mặt giày của anh em kể cả khi anh em đi những mẫu giày upper kiểu trơn láng. Nhưng nếu anh em đá trên mặt sân cỏ nhân tạo cũ, khi bóng bị bám cao su đen lên toàn bộ bề mặt thì anh em sẽ hết cảm thấy sự dính dính đó và phải lau cho bóng sạch trắng sáng thì cái cảm giác dính dính đó nó mới quay trở lại. Đường bay của bóng, yes, một điểm gây ra cho tôi cảm giác vừa thích lại vừa hơi sợ. Thích vì khi mà sút một cú sút đúng kỹ thuật, giả sử như là knuckleball đi thì bóng sẽ bay như một quả tên lửa, không lắc ngang và phải nói là nó có độ găm. Khi bay tới điểm cao nhất của quỹ đạo, bóng có xu hướng gập xuống khá là nhanh. Một số tình huống tôi tưởng là không vào với cái quỹ đạo bay lên như thế, nhưng khi nó gập xuống một phát là tôi phải say wow liền. Uầy, vào kìa. Nói chung là rất thú vị khi sút. Thế thì tại sao lại sợ? Thì sợ vì bóng bay nhanh vãi anh em ạ. Thứ nhất là khi làm thủ môn tôi khá ngại là thò tay ra đỡ với một quả bóng có tốc độ như vậy. Thứ hai là khi mà đồng đội phất một đường chuyền dài,
Dù nó có một quỹ đạo xoáy ngược nhưng tôi có cảm giác là nó vẫn bay nhanh hơn những cái quả mà tôi vẫn thường dùng. Cảm giác bóng đầm nên trong trường hợp đỡ ngực, ban đầu nó gây ra cho tôi cảm giác hơi rát. Cá nhân tôi cho rằng là nó sẽ hết theo thời gian khi mà chúng ta đã quen với bóng. Nhưng kỳ lạ một điểm đó là đỡ ngực thì như thế, nhưng mà thò đầu vào đánh thì lại êm ái. Ảo thật. Ngoài việc bóng nhanh ra thì tôi thấy quả này khá ok với sân 7 đấy anh em ạ. Bóng có độ đầm, đỡ cũng rất tín, không bị quá nảy. Ban đầu thì tôi hơi gặp khó khăn trong việc đi bóng khi mà chỉ cần đẩy nhẹ một cái nó không đi khá xa và nhanh. Nhưng toàn đội làm quen là ổn hết anh em ạ. Và tất nhiên anh em sẽ không bao giờ phải lo việc nó ngấm nước và trở nên bị nặng trịch như là bóng chỉ khâu đâu nha. Vậy thì Adidas Aurilla liệu có phải là một quả bóng tốt? Tất nhiên rồi, ngon các bạn ạ. Nhưng mà thực sự nếu như mà để mà ngon một cách vượt trội hoàn toàn so với cả UEFA Champions League hay là Uniforia thì tôi có lẽ là tôi nói chưa. Mặc dù là nó có ngon hơn nhờ cái chất liệu ruột bóng mới và vỏ bóng mới như thế này, tôi cảm thấy đá cũng thích chân hơn thật. Nhưng mà dù sao đi nữa, nếu như anh em muốn có một quả bóng ép nhiệt, có nhiều công nghệ cao, mang cái style làm bóng của Adidas thì có lẽ là quả Uniforia hay là quả Champions League của mùa năm ngoái. Bóng nó được sale xuống còn dưới 2 triệu thì sẽ là một cái sự lựa chọn hợp lý cho anh em. Còn nếu như anh em muốn đu trend World Cup hay là muốn xem một quả bóng mà Adidas mô tả là quả bóng nhiều công nghệ nhất mà hãng từng làm ra thì anh em hãy có thể thử mua quả Aurilla và trải nghiệm nó ngay nha. Và như thường lệ, nếu như anh em muốn mua giày bóng đá chính hãng thì địa chỉ cần ghé đó là Hùng Sport. Đây là một cửa hàng bán giày bóng đá chính hãng vô cùng uy tín, giá cả phải chăng, mẫu mã đa dạng. Ngoài ra có chính sách đổi size đổi mẫu cho anh em từ xa và chính sách trả góp cho anh em nữa. Link Facebook và link website là hungsportstore.vn tôi sẽ để ở dưới phần mô tả nha. Anh em hãy nhớ bấm vào để ghé xem. Và trên đây là tất cả những review của tôi về bóng Aurilla, mẫu bóng thi đấu chính thức của World Cup 2022 tổ chức tại Qatar. Và nếu như các bạn có sở hữu mẫu bóng này và có những đánh giá khác tôi, làm ơn hãy để lại ý kiến ở dưới phần bình luận để cho những anh em vào sau có cái nhìn đa chiều hơn về mẫu bóng này nha. Và liệu sau khi nghe tôi review như vậy, liệu anh em có muốn trải nghiệm mẫu bóng này ngay và luôn không nào? Hãy comment cho tôi biết với. Và cuối cùng thì đừng quên thích video này và đăng ký kênh của chúng tôi để không bỏ lỡ những video nào ra mắt trong tương lai. Và ngoài ra bên này các bạn có thể thấy là một danh sách phát các video review giày bóng đá chính hãng mà tôi đã làm từ trước. Hãy kích vào đó để xem thêm nha. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại anh em trong những video tiếp theo.